Đèn. Về thăm quê, nắng vàng thơm trái bưởi xung xuê, bếp nhà ai dậy hương cơm mới, rộn ràng vui tiếng cười. Nâng niu hạt sương rơi đêm qua còn sót lại, hồn quê trong con mãi không bao giờ nhạt phai. Và nếu một ngày mai khi phiêu bóng cửa Phật, con xin làm hạt cát cháy nên đường quê ơi. Hôm nay quê cho tôi được hóa thành cơn gió, được xa vào lòng mẹ, được chôn vòng tay cha, được sống dưới mái nhà, được vui vây bề bạn, thả hồn phiêu khói thuốc yêu quê bao tháng ngày. Được sống dưới mái nhà, được vui vây bề bạn, thả hồn phiêu khói thuốc yêu quê, yêu quê. Về thăm quê, nắng vàng thơm trái bưởi xung xuê, bếp nhà ai dậy hương cơm mới, rộn ràng vui tiếng cười.
xót lại hồn quê trong con mãi không bao giờ nhạt phai. Và nếu một ngày mai khi phiêu bồng cửa Phật, con xin làm hạt cát cháy nên đường quê ơi. Hôm nay quê cho tôi được hóa thành cơn gió, được xa vào lòng mẹ, được trọn vòng tay cha, được sống dưới mái nhà, được vui vây bè bạn, thả hồn phiêu khói thuốc yêu quê bao tháng ngày. Được sống dưới mái nhà, được vui vây bè bạn, thả hồn phiêu khói thuốc yêu quê. Hồn phiêu khói thuốc yêu quê. Chan hòa niềm vui, xóm nàng già trẻ gái trai, làng trên xóm dưới đông vui trở về, đón mừng lễ hội làng quê, trống rồng rước kiệu tiến về hội ta. Chào mừng quý khách xa gần về dự lễ hội truyền thống quê nhà em đây. Đoàn kết tình nghĩa đậm đà, mối tình thốn xóm một nhà anh em, bao đời gắn bó xây lên sử vàng. Hôm nay ta mở hội nàng, vui chung hạnh phúc muôn vàn ngàn xuân. Đoàn người nô nước tưng bừng, chào nhau đón hỏi chúc mừng hội ta. Một lòng kết bạn một nhà, giữ trọn chữ hiếu ông cha ta truyền. Mối tình ta giữ thủy chung, lay dân thôn xóm tỏ tình chuyện xưa. Ta về dự hội sớm trưa, siết vòng tay lớn giữ nguyên chữ tình. Hội làng là của chúng mình, ta vun ta đắp cho tình thêm xuân. Hỡi ai đi ngược về xuôi, nhớ ngày mồng năm mồng sáu tháng ba thì về. Một màu cờ đỏ tung bay, già vui trẻ lại cầu may mỗi nhà. Nhà nhà ai nấy đều may, mong sao sớm được có ngày ấm no.
xanh, đèn bạc mấy thế hệ con, người dân gìn giữ như là hóa chung. Bà là con của vua Hùng, bà đi đánh giặc, bà dừng chân đây, thật minh cho mảnh đất này, người dân mến mộ đã xây đền thờ. Ngôi đền cổ đẹp như mơ, đông nam thẳng đường bên bờ Mỹ Nguyên, giữa đầm trên một con mương, ngày đêm dẫn nước vẫn vương sông Bùi. Chắc rằng bà cũng rất vui, người dân thờ phụng sông Bùi đưa tin, cháu con lại biết giữ gìn trùng tu tôn tạo, giữ im ban đầu. Dù người ta có đi đâu, làm sao quên được hai câu quán bà. Làm ăn công tác nơi xa, hàng năm vẫn đến đền bà thắp hương. Bà là công chúa Mỹ Lương, con thứ 18 Hùng Vương bấy giờ. Hương dân bà phất cao cờ, dẹp tan lũ giặc bây giờ ngự đây. Linh thiêng cho mảnh đất này, tích điền tụ thủy chim bay về ngàn. Gió xuân reo tựa tiếng đàn, bà về Phú Thọ nên ngàn hái hoa, mang về tặng hữu văn ta, di tích lịch sử đền bà được phong. Người dân đã thỏa tấm lòng, nơi này gạn bực tới trong đã thành. Đền bà giờ đã có danh, xin ai đừng có viên cành hái hoa. Giữ gìn di tích của ta, chính là tôn kính thờ bà. Bà thương về đây thắp một nén hương, cầu danh cầu lộc biết đường mà đi. Học trò đến mỗi mùa thi, già thì cầu thọ, buôn thì cầu may. Nông dân lúa tốt về tay, còn đôi bạn trẻ duyên hay phận tròn.